lên đàn phải xuống phố để dây ngố chứ không cây đầu tôi hợp số vì công việc hàng ngày chắc chứa quá nhiều toàn nhẫn là vết ố nên vì thế tao dùng có khô tẩy rửa đi hết những điều thống khổ và tao sống không có lỗ sống không đúng chỗ thầy bên boy nó đã gọi điện nó bảo là tối nay có show và tao hỏi nó đang ở mô nó nói là tao ở casino ai giỡn hay dân chơi mày đang giỡn hay đang bơi 5 phút nữa tao xuống tận nơi có mấy con gửi đuổi tao đi chơi vì đêm nay tao muốn bung lên có mấy anh em cùng đi sông hơi ai cũng nói binh boy mình chém là mất việc 95% là sai tụi anh đẹp trai là đúng thiệt nào nào mình cùng lại đây về pha về cho nó hết thấy đường về nhà nào nào mình cùng lại đây la chơi cho nó hết tối nay muốn chuông gà quăng ta cây bom quăng ta cây bom quăng ta cây bom ta cùng chơi vòng tròn quăng ta cây bom quăng ta cây bom quăng ta cây bom ta cùng chơi vòng tròn này homie ơi đừng lo vì hôm nay